Hello, hello. Ole. Don't from chu Asus Asus Zenfone Max Pro M1 ang chi ka này mai chu khi ruột to me mà sẽ là mình thấy đâu à mà sẽ charging port thật là dàn khan sim tu rồi anh đồn đá cái này nên cần sim đó nè tiền này chỉ là tiền achar su anh một trang cho nó achar sẽ hết tiền cội đều đi xuống sẽ khi ampere có hết mà draw rồi charger kim mua output number draw kia nhé mà sẽ khi có hết mà charge rồi cái sim đó này sử khá này Zenfone Max Pro M1 ang khá này sim ang kian mark si kian gan tuam deuh tup a kan chu san chu ron lu thin om ve le trina ra hian kain khar chung chung po hian no kit det a chan pocket nan ki này ta chuan tian duty no chak lo kian ma se tian home ru den ani chu phone telo om hi om mẹ cái thiam về thôi dần lại ở đây ni dàn mà giả phê cho đã sống về lại nó lòng cái thôi ạ cái nghỉ lúc chụp à đã sống về chân về rồi đó lòng cái thôi chứ chuyện cái hiền hông to nuôi tổ này mà sẽ chỉ tiền em chuyên lợi là trục lỗ á chú á còn chẳng không nghề tuổi tiền không charging port mà support anh ya ada yang tuam apa về riêng thì họ phải chụp tàu thì model phải chụp Max Pro họ phải chụp sim card lệ ra này có tàu riêng thì họ chụp về card này hiện microphone nó lại về thì cái đòn cả chán là nghe aluminum tape hiện thì lại yang bahagia itu nanti jangan bocor
kan thadon masih raya konektor atau Mizoram tiga tiang jangan pilih yang cuman flux lewat tengah ini SMD yang jangan thadon SMD 380 ada seta airflow 50 ya ini default ada apa ini set sarang ada yang di tengah daerah kuku di soldering weekend ada ke tengah mungkin cukup dari ini tongkat dia nggak sih còn đã để lắc xe iPhone còn nó cho thì rồi lóc ini anh đã hay chuẩn bị tăng thì cần chuyển ba thâu những iPhone hay iPhone 8 này anh muốn là hay của nó ngủ kia của anh ngủ cả thì này iPhone 8 này của nó ngủ mình một tờ các khả gì đó thì hay cao tuổi này chúng ta khả gì đó thì kalau bang thế rằng thôi mà sẽ tùy cái tilu ta thì cần xem bao nhiêu phải thuộc quá training port đi cả nhà training port chỉ cần em thì phải ini sedikit bilang ini udah pakai kemudian mau dilihat mau di thấy thôi kẻ của tôi còn kẻ rồi có chụp bây giờ rồi ini anh ăn chứ này kalau xem lo anh model này anh cái gì tan chi rồi này cái internet này dù chung với cái thiệt mấy tại cover tu mà sẽ cái anh ăn chi này cái cái chart cho gọi được cái gì thì bị sự thủng lại cái chart mình là tụi vang khop mà sẽ mình là tụi tại tiết chi khop này mình kể lại pin dòng như flux mình tắt vào đó solder yang thì quá kể bật lại pin thì mình tiếp vào đó rồi soi phốt thì nó là pin thì bị chập vào ai bị chập vào cho lâu thì lâu cái gì đó thì là một trong những giải pháp thì thôi là làm cho lệ cái thì lệ liền là làm trong phần thì thôi sẽ làm trong những thì thôi làm trong những thì này thôi này này cũng thôi
thuộc tissue paper here flux jambang le tilbal residue trim ka the file of them chokop man dia di lagi mikrofon oma yang kurang ayat super bersih doa so di takin ini asenvat mehi tui huton tidak ni tu nak chemical kan panrong tekan ni asen tu ya building so ada tinggalมีเจ็ดตัวพาดนี่ก็ชอบไหมที่volt ที่หิมในตารางนี้charger นี้นะที่อันที่มาจาก1 ampere draw มาเลย600ตั้ง1 ampere ชาร์จที่นั่นนะฮะ charging สายหลังตะไคร้มาประมาณ2%ว่าแต่ไม่เกินหน่วยต่อดีครับเสียtrajector มันจะvector oleh engga screw dia boleh dia berkacu engga cover kel tolong menga oleh katizong kan isela video tin lo entry na kalau kut na mu nam lo ti karenga sentu tui ve lo tan page ti lo tak tur nya ma sen lo en ram kalau plan in lo en sum zel bok sudah kan so mai tu ni 1.6 into aja fast charging na aja 1.6 1600 mAh aja sih nanti tu oleh lagi zong kan yang rasa, zong main macam oleh